Tiền bạc, thứ mà hầu hết chúng ta đều theo đuổi suốt cả đời. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi, liệu bạn đang làm chủ tiền hay đang để tiền làm chủ bạn? Đằng sau những đồng tiền ấy là khát khao quyền lực, là sự an toàn hay chỉ là những nỗi lo, sợ hãi mà chúng ta không thể thoát ra? Cổ nhân, với trí tuệ vượt thời gian, đã để lại cho chúng ta những bài học sâu sắc nhưng không phải ai cũng đủ tĩnh tâm để thấu hiểu. Họ không chỉ dạy chúng ta cách kiếm tiền mà còn cách làm chủ cuộc sống, làm chủ bản thân và vượt qua những cám dỗ của tiền bạc. Tuy nhiên, một cảnh báo quan trọng từ quá khứ, nếu bạn không hiểu đúng về tiền, nó sẽ biến bạn thành nô lệ của chính mình. Và nếu bạn không thay đổi cách nhìn nhận về tiền bạc ngay hôm nay, bạn rất có thể lặp lại những sai lầm cũ. Hãy tỉnh thức và đừng để mình trở thành con cờ trong trò chơi của tiền. Để khám phá những bí quyết làm chủ tiền bạc và cuộc sống, đừng quên nhấn like và theo dõi kênh Tinh Hoa Cổ Nhân, nơi chúng tôi chia sẻ những giá trị cổ xưa, giúp bạn ít nhiều thay đổi góc nhìn về tiền bạc. Biết đâu sẽ mang lại giá trị nào đó cho bạn. Mỗi lượt thích của bạn là động lực để ban biên tập cố gắng mang đến nhiều giá trị hơn mỗi ngày. Cảm ơn bạn. Trong thế giới ngày nay, tiền bạc thường được coi là thước đo của sự thành công và hạnh phúc. Nhưng liệu chúng ta có thực sự hiểu đúng về giá trị của nó? Tiền không phải là thứ duy nhất quyết định cuộc sống của chúng ta, mà chính là cách chúng ta đối diện và quản lý nó. Chúng ta dễ dàng bị cuốn vào cuộc đua kiếm tiền, nhưng đôi khi lại quên mất rằng tiền chỉ là một công cụ, một phương tiện giúp chúng ta đạt được mục đích lớn hơn trong cuộc sống. Để có thể làm chủ tiền bạc và xây dựng một cuộc sống thịnh vượng, bạn cần nhận thức rõ ràng về những nguyên lý cơ bản mà cổ nhân đã đúc kết qua bao thế hệ. Những quan điểm này không chỉ đơn thuần là lý thuyết về tiền bạc, mà còn là những bài học sâu sắc về việc làm chủ bản thân, quản lý tài chính một cách thông minh và sống một cuộc đời có ý nghĩa. Dưới đây là 10 quan điểm về tiền bạc. Mỗi quan điểm là một chìa khóa mở ra cánh cửa dẫn đến sự thịnh vượng bền vững. Chúng không chỉ giúp bạn có cái nhìn đúng đắn về tiền bạc, mà còn giúp bạn hiểu rằng sự giàu có thật sự không chỉ nằm ở số tiền trong tài khoản, mà còn là sự cân bằng, sự hiểu biết và tầm nhìn trong cuộc sống. Hãy cùng lắng nghe và áp dụng những bài học này để không chỉ làm chủ tiền bạc, mà còn làm chủ chính cuộc đời mình. 1. Tiền không phải là mục đích, mà là công cụ. Tiền không phải là mục đích cuối cùng trong cuộc sống, mà chỉ là phương tiện để đạt được mục tiêu lớn hơn. Trong lịch sử, các triết gia đã luôn chỉ ra rằng con đường đến tự do tài chính không phải là chạy đuổi theo đồng tiền, mà là hiểu rõ và làm chủ cách sử dụng tiền một cách thông minh. Cổ nhân dạy rằng, tiền là nước, người làm chủ tiền giống như người lái thuyền biết cách điều khiển dòng chảy. Điều này có nghĩa là tiền sẽ không tự động làm cho bạn giàu có, mà cách bạn quản lý và sử dụng nó mới chính là yếu tố quyết định. Bạn có thể có rất nhiều tiền, nhưng nếu không biết cách sử dụng chúng để đầu tư vào những giá trị lâu dài, hoặc không biết tiết chế và quản lý, bạn sẽ dễ dàng đánh mất mọi thứ trong tay. Chúng ta hay nói về tự do tài chính, nhưng ít ai thực sự hiểu bản chất của nó. Tự do tài chính không phải là sở hữu hàng triệu đô la trong tài khoản ngân hàng, mà là khả năng sống mà không cần phải lo lắng về tiền bạc. Người xưa đã nhắc nhở rằng, hạnh phúc không phải là có tiền, mà là biết cách sử dụng tiền sao cho hợp lý. Vì vậy, tự do tài chính là khả năng làm chủ được cuộc sống, làm chủ được thời gian của chính mình, thay vì phải cày cuốc mỗi ngày chỉ để kiếm tiền. Câu chuyện về những nhà triết học phương Đông rất đáng để chúng ta suy ngẫm. Họ không đặt tiền bạc là mục tiêu chính, mà coi nó là công cụ để đạt được những giá trị sâu sắc hơn trong cuộc sống như trí tuệ, hạnh phúc và sự bình yên. Họ tin rằng sự giàu có thực sự không chỉ là sở hữu nhiều tài sản vật chất, mà là sự thịnh vượng của tâm hồn. Một ví dụ điển hình là câu chuyện của một thương gia giàu có từ thời xưa. Mặc dù ông sở hữu một tài sản lớn, nhưng ông lại luôn sống giản dị và khiêm nhường. Một ngày, người ta hỏi ông bí quyết làm giàu. Ông trả lời rằng, khi tôi có tiền, tôi không giữ lấy cho riêng mình. Tôi xem tiền như một công cụ để giúp đỡ người khác, để xây dựng một xã hội tốt đẹp hơn và để làm cho cuộc sống của mình có ý nghĩa. Đây chính là một cách nhìn nhận khác về tiền. Tiền là để phục vụ, chứ không phải để chiếm hữu. Nhưng điều quan trọng hơn hết, theo cổ nhân, là phải hiểu rõ rằng tiền không phải là thứ để bám víu vào. Tiền đến rồi sẽ đi, giống như dòng nước.
Khi bạn hiểu được bản chất của tiền, bạn sẽ không quá phụ thuộc vào nó, bạn sẽ không lo lắng về việc mất đi số tiền bạn đang có. Điều bạn cần làm là học cách cho đi và sử dụng tiền để tạo dựng những giá trị vững chắc. Tiền bạc chỉ là một phần trong tổng thể cuộc sống của bạn. Và nếu bạn không biết cách sử dụng nó, bạn sẽ bị tiền điều khiển thay vì làm chủ nó. Đặc biệt, trong một xã hội mà vật chất có thể dễ dàng thay đổi, nhưng giá trị của con người, sự nghiệp và tâm hồn thì không thể đo đếm bằng tiền bạc. Cổ nhân đã nhấn mạnh tầm quan trọng của sự tự do trong tinh thần và trí tuệ. Người giàu thật sự không phải là người có nhiều tiền, mà là người tự do với tiền bạc. Đó là quan điểm của nhiều bậc thầy xưa. Vì vậy, sự tự do tài chính không phải là sự tích lũy tài sản vô độ, mà là sự hiểu biết và kiểm soát tiền bạc một cách hợp lý, làm cho tiền trở thành công cụ phục vụ cho cuộc sống thay vì làm chủ cuộc sống của bạn. Đó là một bài học vô giá mà cổ nhân để lại. Một bài học để chúng ta không bao giờ quên rằng tự do tài chính thật sự chính là tự do trong tâm hồn và trong cuộc sống. Như vậy, hãy suy nghĩ về tiền một cách sâu sắc hơn. Đừng chỉ coi nó là mục tiêu mà hãy để nó là phương tiện để bạn hướng đến những giá trị lâu dài và bền vững. 2. Tiền sẽ ra đi nếu không biết giữ tiền, giống như cát, càng cố giữ chặt càng dễ tuột khỏi tay. Cổ nhân đã từng nói, giữ tiền trong tay là một nghệ thuật, giữ tiền trong lòng là trí tuệ. Đó không chỉ là lời khuyên, mà là sự thấu hiểu sâu sắc về bản chất của tiền bạc. Tiền không bao giờ tồn tại vĩnh viễn nếu bạn không biết cách trân trọng và quản lý nó một cách khôn ngoan. Kiến thức về tiền bạc không chỉ là sự hiểu biết về các con số hay thị trường, mà là sự hiểu thấu được cách tiền hoạt động trong thế giới này. Một người có thể kiếm được nhiều tiền, nhưng nếu không biết cách giữ và phát triển chúng, đồng tiền ấy sẽ nhanh chóng tuột khỏi tay, giống như nước trôi qua kẽ tay. Chính sự kiên nhẫn, không hấp tấp, không mải mê đuổi theo những cám dỗ vật chất mới là yếu tố giữ được tiền lâu dài. Cổ nhân dạy rằng, tiền có thể là bạn đồng hành tuyệt vời, nhưng cũng có thể trở thành kẻ thù nguy hiểm nếu không được quản lý đúng đắn. Có tiền rồi cũng sẽ có lúc mất đi, đó là quy luật của cuộc sống. Cái quan trọng là sự bình thản và sự chuẩn bị tinh thần trước những lúc biến động. Nếu bạn không có kế hoạch dài hạn, không xây dựng được một nền tảng tài chính vững chắc, thì việc mất tiền chỉ là vấn đề thời gian. Điều này không có nghĩa là phải luôn ôm giữ tiền một cách bám víu, mà là biết cách điều chỉnh nó, làm cho nó sinh lời, biết đâu là thời điểm đầu tư và khi nào cần phải thận trọng. Hãy nhớ rằng, người giàu không phải là người sở hữu tiền nhiều nhất, mà là người biết cách dùng tiền đúng lúc, đúng chỗ. Người xưa có câu, tiền có thể giúp bạn làm giàu, nhưng sự khôn ngoan giúp bạn giữ được sự giàu có. Giữ tiền không chỉ là về tiết kiệm, mà còn là việc biết phân bổ và đầu tư vào những cơ hội sinh lời. Chính vì vậy, một trong những bí quyết giữ tiền chính là luôn tìm cách phát triển, đầu tư vào bản thân, vào những giá trị bền vững, thay vì chỉ giữ lại trong ngân hàng một cách vô nghĩa. Đầu tư vào những cơ hội phát triển lâu dài mới là cách giữ tiền thật sự bền vững. Hãy học cách làm chủ tiền, chứ đừng để tiền làm chủ bạn. Khi bạn bắt đầu hiểu rõ về tiền bạc, bạn sẽ không còn cảm thấy lo sợ khi nó ra đi, vì bạn biết rằng tiền sẽ quay lại khi bạn biết cách làm việc với nó. Và trong suốt quá trình ấy, đừng quên rằng kiên nhẫn chính là yếu tố quan trọng nhất. Cổ nhân luôn dạy, sự vội vàng sẽ đánh mất tất cả. Hãy học cách quản lý tiền bạc một cách thông minh và kiên định để có thể giữ gìn và phát triển tài sản của mình một cách bền vững. 3. Cái gì dễ đến thì dễ đi, cái gì đến chậm sẽ bền lâu. Tiền bạc như một dòng chảy, không phải lúc nào cũng thuận theo dòng nước. Những thứ đến quá dễ dàng cũng nhanh chóng tuột khỏi tay. Cổ nhân từng nói, cái gì dễ đến thì dễ đi, cái gì đến chậm sẽ bền lâu. Điều này không chỉ đơn thuần là một lời khuyên, mà là một nguyên lý đã được minh chứng qua hàng ngàn năm lịch sử. Tốc độ trong một số lĩnh vực có thể quan trọng, nhưng với tiền bạc, sự vội vã chỉ là con đường dẫn đến thất bại. Nếu bạn không có nền tảng vững chắc, tiền đến rồi sẽ đi, như một làn sóng cao vút rồi vỡ tan. Trong thời đại mà người ta luôn đua nhau kiếm tiền nhanh, sự vội vàng chính là kẻ thù lớn nhất của sự giàu có bền vững. Đầu tư không phải là một cuộc đua. Những người có khả năng tạo dựng tài sản lâu dài không phải là những người vội vàng tìm kiếm những cơ hội ngắn hạn đầy rủi ro, mà là những người kiên nhẫn chờ đợi thời điểm chín muồi. Cổ nhân đã dạy rằng,
Sự kiên trì dẫn đến thành công, sự vội vã chỉ dẫn đến hối tiếc. Đừng để sự khát khao chóng vánh lấn át lý trí. Cái gì đến nhanh thường không đáng giá, mà cái gì phải đợi, phải làm việc chăm chỉ mới có thể có được, sẽ giữ bạn lâu dài. Để xây dựng sự giàu có bền vững, cần có một chiến lược rõ ràng, một kế hoạch dài hơi. Những người thành công lâu dài hiểu rằng tiền không phải là mục tiêu, mà là công cụ để xây dựng một cuộc sống thịnh vượng. Đầu tư vào bản thân, vào những kỹ năng và kiến thức, vào những dự án có giá trị lâu dài sẽ giúp bạn gia tăng tài sản mà không lo sợ mất mát. Sự kiên trì là chất xúc tác tạo nên sự giàu có thực sự. Và chính sự kiên nhẫn ấy sẽ là thứ giúp bạn vượt qua được những thử thách và biến động của cuộc sống. Hãy nhớ rằng, tiền không phải là cái đến nhanh, mà là cái đến từ sự xây dựng từng bước vững chắc. Những quyết định tài chính chớp nhoáng, những con đường đầu tư ngắn hạn không thể so sánh được với những dự án lâu dài mà bạn kiên định theo đuổi. Hãy để cho những thành quả đến từ những nỗ lực kiên trì, bền bỉ của bạn, thay vì mong chờ những cú hích may mắn mà có thể nhanh chóng vụt tắt. Thành công không phải là điều bạn có thể dễ dàng nắm bắt, mà là thứ bạn phải xứng đáng với nó qua quá trình lao động, học hỏi và vượt qua thử thách. Một lời dạy sâu sắc từ cổ nhân: đừng để sự vội vàng làm bạn mất đi tất cả, mà hãy học cách chậm lại, nhìn lại và tiến bước một cách thận trọng. Sự ổn định không đến từ những quyết định nóng vội, mà từ việc làm chủ từng bước đi một cách vững vàng. Đó là bí quyết để không chỉ có tiền mà là có một cuộc sống thật sự thịnh vượng và bền vững. 4. Quản lý tiền bạc chính là quản lý bản thân. Tiền bạc không phải là thứ tách rời khỏi bản thân chúng ta, mà chính là hình ảnh phản chiếu của tâm hồn. Một người không thể kiểm soát tài chính nếu như không thể kiểm soát cảm xúc và hành động của mình. Cổ nhân đã từng nói, con người là thước đo của tài sản. Điều này có nghĩa là sự giàu có không đến từ việc sở hữu nhiều tiền, mà đến từ khả năng làm chủ bản thân và cách chúng ta sử dụng những gì mình có. Quản lý tiền bạc không chỉ là một kỹ năng về số học, mà là khả năng tự kỷ luật, kiên nhẫn và sự sáng suốt trong mọi quyết định. Nếu bạn không thể giữ vững tâm lý trong những lúc thử thách, dễ dàng bị cuốn vào cảm giác tham lam, hoang mang hay lạc lối, bạn sẽ không bao giờ có thể tạo dựng một nền tảng tài chính vững vàng. Tiền bạc chỉ là hệ quả của cách chúng ta suy nghĩ và hành động. Khi bản thân không đủ mạnh mẽ để kiểm soát những xung đột nội tâm, sẽ chẳng bao giờ bạn có thể làm chủ được dòng tiền. Khi những quyết định tài chính được chi phối bởi cảm xúc, chúng ta dễ mắc phải sai lầm. Tham lam, sợ hãi hoặc tự mãn đều là những cảm xúc có thể phá hủy sự ổn định tài chính. Những nhà đầu tư thành công nhất, những người thực sự tự do tài chính là những người không để cho cảm xúc lấn át lý trí. Họ hiểu rằng mỗi quyết định cần phải được cân nhắc kỹ càng và rằng sự bình tĩnh trong lúc khó khăn chính là yếu tố tạo nên sự khác biệt giữa thành công và thất bại. Cổ nhân đã dạy, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Điều này không chỉ áp dụng trong chiến tranh, mà trong quản lý tài chính, nó cũng mang một ý nghĩa sâu sắc. Bạn không thể kiểm soát thế giới bên ngoài, nhưng bạn hoàn toàn có thể kiểm soát chính mình. Nếu bạn không biết rõ bản thân, không hiểu những điểm yếu của mình, bạn sẽ dễ dàng sa vào những cám dỗ và sai lầm mà tiền bạc mang lại. Những người biết kiểm soát bản thân, hiểu được giới hạn của mình sẽ luôn đứng vững trong mọi thử thách tài chính. Kiểm soát tiền bạc chính là học cách làm chủ cảm xúc, hành động và thái độ của mình. Đó là việc kiên trì, từ chối những quyết định vội vã, kiên nhẫn chờ đợi thời điểm thích hợp và tự tin theo đuổi những chiến lược dài hạn. Nếu bạn có thể làm chủ bản thân, tự động bạn sẽ tạo ra một cuộc sống tài chính tự do và bền vững. Câu nói, khi bạn thay đổi, mọi thứ xung quanh bạn cũng thay đổi, là chân lý trong quản lý tài chính. Khi bạn thay đổi cách nhìn nhận và quản lý bản thân, tiền bạc sẽ không còn là vấn đề, mà là một hệ quả của sự trưởng thành nội tâm. 5. Sống có mục đích, tiền sẽ tự đến. Tiền bạc là vật chất, nhưng tự do lại là trạng thái tinh thần. Cổ nhân từng nói, muốn sống tự do, phải làm việc với tâm an yên. Đây là chân lý vượt thời gian. Khi bạn lao vào cuộc đua giành giật tiền bạc mà không có một mục đích cao cả, bạn sẽ mãi mãi chạy theo những thứ phù phiếm, mất đi bản chất thật sự của cuộc sống. Chạy theo tiền bạc mà quên mất chính mình, bạn sẽ trở thành nô lệ của chính những thứ mình tạo ra. Nhưng khi bạn sống với một mục đích rõ ràng, với đam mê và tâm huyết dành cho công việc, tiền bạc sẽ chỉ là một hệ quả tự nhiên.
Hãy thử nhìn vào những người lãnh đạo vĩ đại trong lịch sử. Họ không bao giờ đặt tiền là mục tiêu duy nhất. Họ sống có tầm nhìn, sống với khát vọng thay đổi thế giới. Và chính sự kiên trì, đam mê đó đã giúp họ không chỉ đạt được thành công mà còn để lại những di sản vĩ đại. Câu chuyện của Steve Jobs, Elon Musk hay Bill Gates đều là minh chứng rõ ràng. Họ không làm việc chỉ vì tiền, họ làm vì một lý tưởng lớn hơn. Và chính lý tưởng ấy đã thu hút dòng tiền. Cổ nhân lại dạy thêm, tâm an thì vật tự đến. Bạn muốn có tiền, nhưng điều quan trọng hơn là bạn phải có sự bình an trong tâm hồn. Khi bạn làm việc với sự an yên, không vội vàng, không tham lam, bạn sẽ nhận thấy mình có thể nhìn nhận cơ hội tốt hơn, đưa ra quyết định sáng suốt hơn. Đó là lúc bạn nhận ra tiền không phải là thứ bạn phải vồ vập, mà là thứ đến một cách tự nhiên khi bạn sống đúng với giá trị của mình. Người sống có mục đích và đam mê sẽ thu hút những cơ hội tài chính mà người khác không thấy được. Đó là vì họ không bị ràng buộc bởi sự lo lắng về tiền bạc. Thay vào đó, họ dành hết tâm trí vào công việc, vào việc phát triển bản thân và tìm kiếm những cơ hội có thể tạo ra giá trị thực sự cho thế giới này. Và rồi, tiền sẽ đến, không phải như một điều bạn phải lao vào tranh giành, mà như một phần thưởng xứng đáng cho những nỗ lực và cống hiến của bạn. Đừng sống vì tiền, hãy sống vì sự nghiệp, vì những giá trị lâu dài mà bạn muốn cống hiến. Khi bạn sống đúng với mục đích của mình, không cần phải lo lắng về tiền bạc. Tiền sẽ tìm đến bạn. 6. Tiền bạc và sự thịnh vượng. Sự cân bằng của thiên nhiên. Tiền không phải là cái mà bạn sở hữu vĩnh viễn, nó chỉ là một dòng chảy và cuộc sống của bạn cũng như thế. Cổ nhân đã nói, nhân sinh như thủy triều, có lên thì cũng có xuống. Những người hiểu được bản chất này sẽ không bao giờ bị cuốn vào vòng xoáy của sự lo lắng về tiền bạc. Họ biết rằng cuộc sống vốn có những biến động và tiền bạc là một phần trong chu kỳ đó. Nếu không học cách chấp nhận sự thay đổi, bạn sẽ luôn cảm thấy thiếu thốn, dù tài sản trong tay có bao nhiêu đi chăng nữa. Một câu chuyện xưa kể rằng, có một thương gia giàu có, khi được hỏi về bí quyết kiếm tiền, ông không hề chia sẻ về các chiến lược đầu tư hay những mánh khóe thương mại. Ông chỉ nói một câu, tôi chỉ biết rằng tôi không bao giờ coi tiền là của tôi mãi mãi. Khi có tiền, tôi không vội chi tiêu hết, cũng không giữ chặt lấy. Tôi chỉ giữ tiền như một người giữ nước trong tay mình. Khi đến lúc thì tôi sẽ chia sẻ và làm điều có ích. Điều này có nghĩa là gì? Tiền bạc giống như nước, có lúc đến và có lúc đi. Nó không phải là thứ bạn sở hữu vĩnh viễn, và chính việc hiểu và chấp nhận điều này mới là chìa khóa của tự do tài chính. Khi bạn biết rằng tiền có thể đi qua tay bạn, bạn sẽ không bao giờ để nó chi phối cuộc sống của mình. Bạn sẽ không sống trong nỗi sợ hãi mất mát, mà là trong sự tự do để lựa chọn khi nào cần giữ lại và khi nào cần cho đi. Câu chuyện này không chỉ dạy bạn về sự giàu có, mà còn về sự khôn ngoan trong cách quản lý tài chính. Khi bảo rằng tiền không phải là thứ bạn giữ mãi trong tay, bạn sẽ học được cách đầu tư, tiết kiệm và quan trọng hơn là biết cho đi đúng lúc. Khi bạn biết chia sẻ, bạn không chỉ làm giàu cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Đây mới là bản chất thật sự của sự thịnh vượng. Hãy để tiền phục vụ bạn, không phải ngược lại. Khi bạn nhìn nhận tiền như một phần của dòng chảy tự nhiên, bạn sẽ nhận ra rằng càng giữ chặt, càng sợ mất mát, bạn càng tạo ra sự nghèo nàn trong chính tâm hồn mình. Hãy học cách buông bỏ khi cần, biết chia sẻ khi có thể và đón nhận sự thay đổi với tâm an tĩnh. Sự thịnh vượng sẽ đến khi bạn học cách sống với dòng chảy của tiền bạc, không phải là cố gắng kiểm soát nó. Vì vậy, đừng coi tiền là thứ bạn nắm giữ mãi mãi, cũng đừng xem nó là mục tiêu cuối cùng của cuộc sống. Tiền sẽ đến và đi, nhưng những giá trị bạn để lại mới là thứ sẽ trường tồn. Khi bạn hiểu được điều này, bạn sẽ không còn lo lắng về tiền bạc. Bạn sẽ làm chủ cuộc sống của mình, làm chủ sự nghiệp và quan trọng hơn, làm chủ được chính bản thân. 7. Tiền là phương tiện, không phải mục tiêu. Để một con thuyền đi xa không phải là về số lượng gió, mà là về cách người chèo lái. Cổ nhân đã dạy chúng ta rằng tiền không phải là mục tiêu cuối cùng trong cuộc đời, mà chỉ là công cụ. Một con thuyền muốn đi xa không phải là nhờ vào gió lớn, mà là nhờ vào người lái có khả năng điều khiển thuyền. Vậy thì, trong cuộc sống, bạn không cần phải chạy theo tiền, mà hãy làm chủ nó. Ví dụ thực tế, những người giàu thực sự không phải là những người kiếm được nhiều tiền, mà là những người biết đầu tư vào giá trị bền vững và làm điều có ích cho cộng đồng. Một doanh nhân như Warren Buffett đã luôn nói rằng,
Nếu bạn không thể kiếm tiền mà không làm tổn hại đến người khác, thì bạn không xứng đáng với sự giàu có đó. Điều này cho thấy một điểm quan trọng. Tiền sẽ tự đến khi bạn cống hiến, khi bạn tập trung vào việc mang lại giá trị, thay vì chỉ quan tâm đến lợi nhuận. 8. Sự giàu có thật sự không chỉ nằm ở tiền bạc. Người giàu nhất không phải là người có nhiều tiền nhất, mà là người hạnh phúc nhất. Có thể bạn đã nghe câu này rất nhiều lần, nhưng đã bao giờ bạn thực sự suy nghĩ về nó? Thật ra, tiền bạc chỉ có thể mua được sự tiện nghi, nhưng nó không thể mua được hạnh phúc đích thực. Cổ nhân, đặc biệt là những triết gia phương Đông, đã chỉ ra rằng sự giàu có thật sự đến từ tâm hồn và trái tim thanh thản. Hãy thử nhìn vào những người sống trong làng quê. Họ có thể không giàu có về vật chất, nhưng họ có sự bình yên trong tâm hồn. Họ có gia đình và cộng đồng, có sự chăm sóc và gắn kết. Chính điều này mang lại cho họ một sự tự do tài chính mà tiền bạc không thể sánh được. Hãy tự hỏi chính mình, liệu tôi có đang sống trong sự thịnh vượng của tâm hồn hay tôi chỉ đang chạy theo đồng tiền? 9. Tiền và thời gian. Quản lý đúng cách để tạo ra tài sản vô giá. Chớ để ngày hôm qua nuốt chửng ngày hôm nay của bạn. Tiền và thời gian là hai thứ quý giá nhất mà bạn có. Nhưng nếu bạn không biết cách sử dụng chúng sẽ tuột khỏi tay bạn một cách nhanh chóng. Cổ nhân luôn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc biết quản lý thời gian và tiền bạc đồng thời. Chắc chắn bạn đã từng nghe đến câu chuyện của những người bây giờ đã thành công rực rỡ, nhưng trước đây họ từng đi từ con số 0. Họ không chỉ đầu tư tiền bạc một cách khôn ngoan, mà họ còn biết cách sử dụng thời gian một cách hiệu quả. Một ví dụ điển hình là Bill Gates, người đã từng nói, sự khác biệt giữa người thành công và người không thành công là khả năng sử dụng thời gian. Vậy, tiền và thời gian luôn có một mối quan hệ mật thiết. Nếu bạn biết cách tối ưu hóa cả hai, bạn sẽ tạo ra được tài sản vô giá. Đó là sự tự do tài chính bền vững. Học cách sống giản dị, cách thức sống mà người xưa đã dạy. Làm sao sống cho tốt khi không cần quá nhiều vật chất. Đừng để sự xa hoa làm bạn quên mất cái đẹp trong sự giản dị. Cổ nhân đã dạy rằng, sự giản dị chính là một trong những nền tảng của sự giàu có thật sự. Bạn có thể không cần phải có một ngôi nhà lộng lẫy hay những món đồ xa xỉ để cảm thấy hạnh phúc. Những điều nhỏ bé nhưng quý giá trong cuộc sống như thời gian dành cho gia đình, những buổi trò chuyện với bạn bè hay sự bình yên trong tâm hồn chính là sự giàu có thực sự. Nếu bạn không biết sống giản dị, bạn sẽ không bao giờ tìm thấy được sự tự do tài chính, bởi vì bạn sẽ luôn tìm kiếm sự thỏa mãn từ những vật chất bên ngoài thay vì sự bình an từ trong chính mình. Tự do tài chính không chỉ là một mục tiêu, mà là một hành trình dài đầy thử thách. Nhưng hãy cảnh giác, bởi vì trên hành trình này có rất nhiều cái bẫy tiềm ẩn. Cổ nhân đã để lại cho chúng ta những bài học quý giá, nhưng nếu bạn chỉ lắng nghe mà không hành động, bạn sẽ chỉ là người đứng ngoài cuộc. Tự do tài chính bắt đầu từ sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của tiền, cách sử dụng nó một cách khôn ngoan và quan trọng nhất, cách tìm ra sự an yên trong chính mình. Đừng để tiền làm chủ bạn. Hãy làm chủ tiền để sống một cuộc đời thực sự tự do. Qua những quan điểm này, chúng ta nhận thấy rằng tiền bạc không phải là tất cả, mà chỉ là một phần trong hành trình xây dựng cuộc sống thịnh vượng và ý nghĩa. Sự giàu có thật sự không chỉ đến từ việc tích lũy tiền bạc, mà từ cách chúng ta quản lý chính mình, sống có mục đích và tìm thấy sự cân bằng trong cuộc sống. Hãy luôn nhớ rằng tiền là công cụ, không phải mục tiêu cuối cùng. Nếu bạn biết cách sống giản dị, quản lý tài chính và thời gian một cách thông minh, bạn sẽ tạo ra tài sản vô giá, không chỉ về vật chất mà còn về tinh thần và hạnh phúc. Hy vọng rằng những bài học này sẽ giúp bạn tìm ra con đường đúng đắn để làm chủ tiền bạc, làm chủ cuộc sống và thực sự thịnh vượng trong mọi khía cạnh. Chúc bạn luôn thành công và hạnh phúc trên hành trình này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên để lại một like, đăng ký kênh Tinh Hoa Cổ Nhân và bắt đầu hành trình khai sáng tư duy tài chính của bạn. Cảnh giác, đừng để mình bị bỏ lại phía sau. Cảm ơn bạn đã xem video đến đây. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.